Xin chào các bạn. Hôm nay xin giới thiệu với các bạn món bánh kem Opera nhé. Theo cá nhân mình thì đây là một món bánh rất là ngon nhé. Chúng mình cùng bắt tay vào làm nhé. Trước tiên là mình sẽ làm phần kem bơ trước nha các bạn. Mình có 100g đường cắt trắng và mình thêm vào 25ml nước lọc. Tắt chảo lên bếp và mình để lửa vừa để mình thắng caramel nha các bạn. Thỉnh thoảng các bạn nhớ lắc chảo để cho cái đường của mình nó được vàng đều nha các bạn. Trong khi đó thì mình chuẩn bị một bát kem tươi đã được làm ấm nha các bạn. Mình cho vào đó 80g cà phê hòa tan nha. Mình đánh đều cà phê hòa tan cùng với lại kem tươi ấm nhé. Sau khi mà cái đường của mình nó đã chuyển màu cánh gián thì mình sẽ cho cái phần kem tươi của mình vào để mình nấu caramel nha các bạn. Mình đảo đều cho cái phần kem tươi và caramel hòa quyện nhau nha các bạn. Sau đó mình cho vào đây một ít sữa đặc đã được hâm nóng này. Sở dĩ mình cho sữa đặc hâm nóng là bởi vì nếu như mình cho sữa lạnh ấy, thì vào đây thì cái caramel của mình nó sẽ bị vón cục nha các bạn. Sau đó mình đun sôi hỗn hợp. Thêm vào 3g baking soda nha các bạn. Mình đảo đều hỗn hợp lên nha các bạn. Sau khi mình cho baking soda ấy, thì cái hỗn hợp của mình nó sẽ sôi bùng lên đấy các bạn. Nên là các bạn phải tắt lửa nha. Sau đó thì để nguyên trên bếp và mình đảo cho đều. Ok. Vậy là hỗn hợp caramel của mình đã xong rồi đấy. Bây giờ mình chờ nó nguội thì sẽ cho vào nọ nha các bạn. Sau khi caramel đã nguội và tan hết bọt khí thì mình cho vào một cái tô nha. Mình để caramel ở nhiệt độ phòng, qua ngày hôm sau thì mình sẽ sử dụng nha các bạn. Ok, bây giờ chúng mình cùng chuyển sang làm phần cốt bánh nha. Ở đây mình có 450g bột bánh ngọt nha các bạn, 32g cacao, 180g đường, 40g bơ và 7 quả trứng gà. Số lượng trứng này khoảng độ được 350g, bao gồm cả lòng đỏ, lòng trắng nha các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ đi dây bột nha các bạn. Các bạn lưu ý, đây là phần nguyên liệu mình chuẩn bị cho 2 chiếc bánh vuông 20-20 nha các bạn. Nếu mà các bạn làm ít hơn thì mình có thể lấy một nửa công thức nha các bạn. Cho trứng vào một cái tô lớn và mình cho vào đây 100g đường nha các bạn. Đánh tan trứng. Sau đó thì mình chuẩn bị một nồi nước sôi và mình đi cách thủy trứng nha các bạn. Mình cách thủy trứng cho tan đường và trứng ấm lên ở nhiệt độ khoảng 40 độ C là được nha các bạn. Các bạn phải ngoáy đều tay và liên tục để cho cái trứng của mình nó không bị nóng và nó chín trứng nha các bạn. Ok. Sau khi trứng của mình đã đạt được 40 độ C thì mình cho trứng ra và đánh ở tốc độ thấp trong vòng 3 phút nha các bạn. Đó.
Trứng của mình đã đánh bông lên rồi này các bạn. Mình cho phần bột vừa rồi mình đã dây ấy vào và trộn đều nha các bạn. Các bạn xem video nếu thấy có ích, xin hãy like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Sau khi mình đã trộn đều hỗn hợp bột và trứng thì mình dùng máy đánh trứng, đánh ở tốc độ thấp nhất trong vòng 15 giây để cho cái nguyên liệu của mình nó được hòa quyện và nó được nhuyễn mịn hơn nha các bạn. Tiếp theo thì chúng ta sẽ đi đánh bông phần lòng trắng trứng nha các bạn. Mình dùng 200g lòng trắng trứng gà nha các bạn. Sau khi mình đánh trứng nổi bọt thì mình cho vào đây một chút muối này. Và thêm một chút nước cốt chanh nữa nha các bạn, để cho cái trứng của mình nó được nhanh bông ấy. Sau đó thì mình cho từ từ đường vào nha các bạn. 80g đường mà vừa rồi mình còn lại ở cái khâu mình làm cốt bánh ấy. Bây giờ mình cho hết vào đây nha các bạn. Mình chia nhỏ ra và mình cho đường vào từ từ. Đánh đến khi mà trứng của mình nó mịn, bóng đẹp lên thì là được nha các bạn. Mình cho 1/3 cái lượng lòng trắng nha vào cái âu hỗn hợp bột và trứng nha các bạn. Sau đó mình trộn đều lên. Các bạn trộn bằng cách là đảo hất ngược từ dưới lên trên nha. Chúng ta cứ lần lượt trộn như vậy cho đến hết nha các bạn. Mình cho vào âu bột một chút tinh chất vani nha các bạn. Và 40g bơ nóng chảy nha các bạn. Sau đó mình trộn đều hỗn hợp. Ok, bây giờ chúng mình cùng đi nướng bánh nha các bạn. Mình cho toàn bộ bột vào trong khuôn nha các bạn. Sau khi cho bột vào khuôn thì chúng ta cầm khay bột và thả rơi vài lần nhé, để cho các cái bọt khí nó vỡ bớt đi và cái bột của chúng ta nó được dàn đều ra khay. Sau đó thì mình đi nướng.
Mình nướng bánh ở 160 độ C trong vòng 45 phút nha các bạn. Trong khi chờ bánh chín thì mình đi làm phần kem bơ caramel nha các bạn. Mình cho 300g bơ đã để mềm ở nhiệt độ phòng nha. Và mình đánh trong vòng 3 phút nha các bạn. Sau đó mình cho thêm 300g caramel mà mình đã làm từ hôm trước đó các bạn. Đánh đều lên nha các bạn. Mình thấy rằng đây là cái món bánh mà thực sự là nó rất là ngon nha các bạn. Độ ngọt vừa phải. Bánh ăn có vị cà phê rất là thơm ngon nha các bạn. Mình cho một chút vani vào hỗn hợp kem và đánh đều để cho cái kem bơ của mình nó được thơm hơn nha các bạn. Ok, vậy là phần kem bơ của mình đã xong rồi đấy các bạn. Mình để đây và chờ cho bánh nguội thì mình sẽ đi ráp bánh nha các bạn. Sau khi bánh của mình đã nguội thì mình chia bánh ra làm 3 phần nha các bạn. Mình cắt bánh dày khoảng từ 1,5 cm nha các bạn. Ok, vậy là bánh mình đã chia xong rồi ha. Bây giờ mình đi ráp bánh nha. Mình vẫn nót miếng giấy nến để cho lát nữa mình lấy bánh ra khỏi khuôn nó được dễ dàng hơn nha các bạn. Cho một lớp bánh xuống bên dưới này. Sau đó thì các bạn pha hỗn hợp nước cà phê, mình phết lên mặt bánh nha các bạn. Rồi cho kem bơ cà phê này. Xoa đều lên nha các bạn. Sau đó thì mình trồng lớp bánh thứ hai và cứ lần lượt như vậy cho đến hết nha các bạn. Sau đó thì mình cho bánh vào trong ngăn mát để cho cái bề mặt kem bơ được đông lại nha các bạn. Mình cách thủy 100g sô cô la nha các bạn để làm lớp mặt cho bánh nha. Sau khi hoàn thành lớp mặt, mình tiếp tục cho bánh vào trong ngăn mát nha, để cho cái nước sô cô la của mình nó đông cứng lại nha các bạn. Bánh của mình đã xong rồi đấy các bạn. Mình cắt bỏ cái phần diềm bánh nhá, để cho cái bánh của mình nhìn nó được đẹp hơn nha các bạn. Đó, cắt bỏ cái phần diềm bánh đi.
cái bánh của mình sau khi đã được cắt cái diềm thừa đấy thì nhìn bánh rất là nét và đẹp nha các bạn. Các bạn xem video thấy có ích thì hãy tặng mình một like và nhớ nhấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha.